Chúng ta ai cũng có những lúc gục ngã, những lúc cảm thấy như mọi thứ xung quanh đều sụp đổ, như không còn lối thoát. Và đó chính là lúc cuộc sống thử thách chúng ta, hỏi rằng liệu ta có đủ sức đứng lên hay sẽ cứ mãi chìm trong nỗi đau. Đây là câu chuyện của Linh, một cô gái trẻ đã từng tưởng rằng mình không còn gì để mất khi cả tình yêu, gia đình và công việc đều rời bỏ cô. Nhưng trong chính những khoảnh khắc tăm tối ấy, một bài học quan trọng từ cuộc sống đã khiến Linh nhận ra sự thay đổi bắt đầu từ chính bản thân mình. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá hành trình đầy thử thách nhưng cũng đầy cảm hứng của Linh và bài học sâu sắc mà cô đã học được từ những khó khăn, từ những bước đi chậm chạp nhưng kiên cường để tìm lại ánh sáng của chính mình. Liệu cô có thể vượt qua nỗi đau và bắt đầu lại? Hãy cùng theo dõi câu chuyện này để tìm ra câu trả lời. Sự khởi đầu của mối quan hệ. Sau cuộc gặp gỡ đầy tình cờ dưới cây cầu, khi Linh đang đứng đó, gần như sẵn sàng từ bỏ tất cả, những lời nói của Khang như một luồng gió mới thổi vào tâm hồn cô. Linh chưa bao giờ tưởng tượng rằng giữa cơn mưa tầm tã, khi cô tưởng như không còn ai có thể cứu mình, lại có một người đàn ông lạ mặt đến gần. Không phán xét, không hỏi han nhiều, chỉ đơn giản là đưa ra một lời động viên nhẹ nhàng và một cái nhìn đầy sự quan tâm. Khang, sau khi nhận ra sự tuyệt vọng trong ánh mắt Linh, không vội vàng nói thêm gì. Anh nhẹ nhàng mời cô về nhà anh, một căn phòng nhỏ của một người đàn ông đơn giản. Khang không phải là người giàu có, cũng không phải là người có địa vị cao trong xã hội, nhưng anh có một tấm lòng bao dung và luôn sẵn sàng giúp đỡ người khác. Linh, trong trạng thái gần như không còn sức lực, quyết định đi theo anh. Cô không còn hy vọng vào những lời nói hoa mỹ hay những sự hứa hẹn không thực tế, nhưng ít ra, cô cũng cần một nơi để trú mưa và có thể là một lời động viên để cô không phải tiếp tục bước đi trong cô đơn. Căn phòng của Khang không có gì quá đặc biệt, nhưng đó lại là nơi mà Linh tìm thấy sự bình yên nhất trong suốt một thời gian dài. Bước vào căn phòng, Linh cảm nhận được không khí ấm áp từ những ánh đèn vàng mờ ảo chiếu sáng nhẹ nhàng, phản chiếu lên những món đồ giản dị trong phòng. Có một chiếc giường cũ, một chiếc bàn gỗ đã mòn theo năm tháng và một vài đồ vật nhỏ xinh xắn mà Khang có lẽ đã sắm từ rất lâu rồi. Tất cả tạo nên một không gian bình dị, không sang trọng, nhưng lại rất ấm cúng. Chắc chắn, đối với một người như Khang, đây chính là sự an yên mà anh luôn tìm kiếm, và giờ đây, Linh cũng cảm thấy như mình có thể tìm thấy chút ít sự bình yên trong chính căn phòng này. Bước vào phòng, Linh cảm nhận được sự khác biệt rõ rệt. Mọi thứ xung quanh không còn là sự lạnh lẽo mà cô đã phải đối mặt trong suốt một thời gian dài, khi cô không thể tìm thấy một người bạn, một người thân, một ai đó để dựa vào. Trong căn phòng này, cô cảm thấy như mình không phải một mình nữa. Những món đồ giản dị trong phòng, với chiếc bàn gỗ cũ kỹ, chiếc tủ quần áo gỗ mộc và tấm thảm sơn màu ở dưới chân, tất cả như khẽ thì thầm rằng, ở đây, bạn không bị đánh giá, bạn không bị bỏ rơi. Khang không hỏi về quá khứ của Linh, không đòi hỏi cô phải nói ra lý do tại sao cô lại đến với trạng thái kiệt quệ như vậy. Anh chỉ im lặng, làm những công việc hàng ngày của mình, như pha cho cô một tách trà nóng. Anh biết rằng đôi khi không cần nói gì nhiều, mà chỉ cần có mặt và cho người khác cảm giác rằng họ không hề cô đơn. Linh ngồi xuống chiếc giường, lặng lẽ quan sát mọi thứ xung quanh, nhưng trong lòng cô lại bùng lên một cảm giác kỳ lạ mà cô chưa từng có từ lâu: sự an toàn. Cô đã từng cảm thấy bị phản bội, bị tổn thương và bỏ rơi. Những ngày dài sống trong bóng tối, không có ai hiểu và chia sẻ, khiến cô trở nên cảnh giác và thu mình lại. Nhưng hôm nay, khi ngồi trong căn phòng nhỏ này, bên cạnh một người đàn ông mà cô chỉ mới gặp vài giờ trước, Linh cảm thấy như một cánh cửa nhỏ trong trái tim cô vừa mở ra. Cảm giác này, sự ấm áp và sự chăm sóc mà cô nhận được, dường như là một phép màu, một sự cứu rỗi mà cô không ngờ đến. Đối với Linh, đó không chỉ là sự quan tâm về thể xác, mà là sự quan tâm về tinh thần, một điều mà cô đã bỏ lỡ trong suốt thời gian qua. Không ai hỏi cô chuyện gì đã xảy ra, không ai nói những câu cảm thông sáo rỗng. Khang chỉ im lặng, và sự im lặng ấy có sức mạnh kỳ diệu, nó khiến Linh cảm nhận rằng mình không phải là người duy nhất đối diện với sự tổn thương và mất mát trong đời. Khang ngồi xuống chiếc ghế gỗ đối diện Linh, nhẹ nhàng mời cô uống trà. Linh cầm tách trà trong tay, nhưng không uống ngay lập tức. Cô nhìn vào làn khói mỏng bốc lên từ tách trà nóng, dường như là một sự chuyển tiếp giữa quá khứ đau buồn và hiện tại bình yên. Cô hít một hơi thật sâu, rồi nhẹ nhàng hỏi: anh không tò mò sao? Không muốn biết tôi đã đi qua những gì để đến đây? Khang nhìn cô, đôi mắt anh bình thản và ấm áp. Tôi không cần biết, Linh. Quan trọng là chị không phải bước đi một mình nữa. Linh nghe câu nói ấy mà cảm thấy một cảm giác lạ lùng trong lòng. Cô không thể nhớ lần cuối cùng mình cảm thấy có ai đó thực sự quan tâm đến mình. Và có lẽ, chính sự đơn giản và chân thành trong lời nói ấy đã giúp Linh bắt đầu tin rằng có những điều tốt đẹp vẫn tồn tại. Rằng không phải ai cũng bỏ rơi cô, không phải ai cũng nhìn cô như một người vô giá trị. Dù không nói gì thêm, Linh cảm thấy một sự kết nối kỳ lạ giữa cô và Khang.
Không phải là sự kết nối của tình yêu, mà là sự kết nối của lòng nhân ái và sự cảm thông. Khang không cần phải làm gì lớn lao, anh chỉ cần là chính mình, một người đàn ông bình dị với trái tim rộng mở. Và điều đó đã đủ để làm trái tim Linh ấm lên, khiến cô có cảm giác rằng không phải tất cả mọi người trong thế giới này đều quay lưng lại với cô. Linh uống một ngụm trà, cảm nhận sự ấm áp từ tách trà lan tỏa khắp cơ thể. Cô tự hỏi liệu mình có thể tiếp tục bước đi, liệu mình có thể bắt đầu lại từ đầu không? Nhưng ít nhất, với sự an ủi từ Khang, Linh nhận ra rằng cuộc sống vẫn còn có những cơ hội mới, chỉ cần cô không từ bỏ. Bắt đầu từ những bước đi nhỏ. Và cứ thế, mỗi ngày trôi qua, Linh bắt đầu cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Khang không ép cô phải nói quá nhiều về quá khứ, nhưng anh luôn ở đó khi cô cần chia sẻ, luôn là người động viên cô khi cô cảm thấy mệt mỏi. Linh dần dần nhận ra rằng cô không cần phải giải quyết tất cả mọi thứ ngay lập tức. Cô không cần phải có một mục tiêu lớn lao ngay lập tức. Cô chỉ cần tiếp tục từng bước nhỏ, từng ngày nhẹ nhàng, và dần dần cuộc sống sẽ mở ra những cánh cửa mới. Khang không chỉ cho Linh một nơi trú ẩn trong cơn mưa mà còn là một điểm tựa vững chắc trong hành trình chữa lành tâm hồn của cô. Cảm giác ấy như một phép màu, không phải từ những thứ xa vời, mà chính là từ những điều giản dị nhưng đầy yêu thương. Cảnh vật đơn sơ nhưng đầy tình thương. Khang không vội vàng, anh chỉ lặng lẽ chuẩn bị tách trà nóng cho Linh. Trong căn phòng nhỏ này, không có nhiều ánh sáng, chỉ có những ánh đèn vàng mờ ảo, nhòe đi sự khắc nghiệt của đêm mưa ngoài kia. Khang nhìn Linh ngồi im lặng trên chiếc giường, đôi mắt cô đẫm lệ nhưng ánh nhìn không còn hoàn toàn tuyệt vọng như trước. Mặc dù không nói gì, nhưng anh có thể cảm nhận được sự thay đổi nhẹ trong cô. Dù không phải là sự thay đổi rõ rệt, nhưng ít nhất cô không còn nhìn vào không gian xung quanh với ánh mắt vô hồn như những giờ phút đầu tiên. Khang biết, đôi khi một người không cần phải nói quá nhiều. Có những lúc chỉ cần sự hiện diện của một ai đó cũng đủ để người ta cảm thấy bớt cô đơn, ít sợ hãi hơn. Anh nhẹ nhàng đặt tách trà nóng lên chiếc bàn gỗ bên cạnh giường, rồi ngồi xuống ghế đối diện Linh. Giữ khoảng cách đủ để không làm cô cảm thấy áp lực, nhưng đủ gần để cô cảm nhận được sự quan tâm ấm áp từ anh. Khang không đẩy Linh vào thế phải chia sẻ ngay lập tức, anh chỉ im lặng quan sát và đợi cho đến khi cô cảm thấy sẵn sàng. Trong suốt khoảng thời gian im lặng đó, Linh ngồi thừ người, nhìn vào không gian phía trước. Dù không nói ra, nhưng trái tim cô lại đang cảm thấy một sự bình yên chưa từng có. Cô đã quá quen với cảm giác cô đơn, với những khoảng thời gian không ai để ý đến mình, thậm chí đôi khi không ai quan tâm đến những cảm xúc mà cô đang phải chịu đựng. Linh đã trải qua một quãng thời gian dài sống trong bóng tối, cô không còn tìm thấy niềm vui trong những điều nhỏ bé của cuộc sống. Những ngày tháng lạc lối ấy, Linh chỉ muốn chạy trốn khỏi tất cả. Cô cảm thấy như mình không còn chỗ đứng trong thế giới này. Nhưng giờ đây, ngồi trong căn phòng của Khang, Linh có cảm giác như mình đang tìm được một chỗ ẩn náu, một nơi để trút bỏ nỗi buồn mà cô đã cất giấu quá lâu. Không có sự phán xét, không có sự soi mói, chỉ có sự an ủi từ một tấm lòng rộng mở. Và ngay khi Linh cảm nhận được sự ấm áp từ tách trà mà Khang đặt trước mặt, cô biết rằng đây là cơ hội để cô mở lòng, dù chỉ một chút. Khi ánh mắt của cô ngước lên, cô bắt gặp ánh nhìn của Khang. Đôi mắt anh bình thản nhưng ấm áp, không chứa đựng sự tò mò hay ám chỉ nào, chỉ là sự thấu hiểu lặng lẽ mà cô chưa từng gặp. Linh cảm nhận được sự an toàn trong cái nhìn ấy. Sau một chút im lặng, cô khẽ lên tiếng, giọng cô nghẹn lại nhưng đầy kiên quyết, như thể đang tìm một cách để giải thoát cho những cảm xúc đã chôn giấu quá lâu. Anh không hỏi tôi chuyện gì đã xảy ra, đúng không? Nhưng tôi cần phải nói. Khang nhẹ nhàng gật đầu, một cái gật đầu đầy sự an ủi, khiến Linh cảm thấy mình không phải gánh vác tất cả một mình nữa. Linh hít một hơi thật sâu, rồi bắt đầu kể. Những lời nói ấy thoát ra khỏi môi cô như thể được giải phóng khỏi một sợi dây vô hình, buộc chặt nỗi đau trong trái tim cô suốt nhiều tháng trời. Sự phản bội của anh ta, sự lừa dối mà tôi không bao giờ có thể tưởng tượng nổi. Tôi đã tin tưởng anh ấy, đã yêu anh ấy hết lòng, nhưng mọi thứ chỉ là một trò chơi đối với anh ta. Anh ta đã dùng tôi để đạt được mục đích của mình, rồi cuối cùng bỏ rơi tôi mà không một lời giải thích. Không chỉ vậy, gia đình tôi cũng quay lưng lại với tôi. Họ không hiểu, không quan tâm. Tôi đã cố gắng giải thích nhưng họ chỉ thấy tôi yếu đuối, không đáng để giúp đỡ nữa. Linh dừng lại một chút, đôi mắt cô ngấn lệ. Cô không nhìn Khang, chỉ nhìn vào tách trà mà cô đang cầm trên tay, như thể đó là thứ duy nhất có thể giữ cô lại với hiện tại. Cô không muốn nói thêm nữa, không muốn đụng đến nỗi đau ấy thêm một lần nữa. Nhưng Khang không bỏ cuộc, anh khẽ lên tiếng, giọng anh nhẹ nhàng và kiên nhẫn. Linh, em không cần phải cảm thấy có lỗi với bất kỳ ai, em không phải làm tất cả một mình. Hãy cho phép mình được yếu đuối đôi chút. Đôi khi, sự yếu đuối lại là điều cần thiết để chúng ta tìm ra sự mạnh mẽ bên trong mình. Linh hít một hơi thật sâu và ngẩng đầu lên nhìn anh. Lời nói của Khang như một lời thì thầm xoa dịu nỗi đau mà cô đã mang trong lòng suốt bao lâu.
Cô không biết phải nói gì, nhưng từ sâu trong trái tim, cô cảm nhận được sự nhẹ nhõm lạ kỳ. Cô biết rằng mình không phải chịu đựng nỗi đau này một mình nữa. Và từ lúc này, cô bắt đầu cảm nhận được một tia sáng, dù rất nhỏ, nhưng đủ để dẫn cô ra khỏi bóng tối. Cô tiếp tục câu chuyện, giờ đây cảm giác như những ngọn núi lớn đang dần được gỡ bỏ khỏi vai mình. Linh kể về những tháng ngày cô lạc lối, không có ai để chia sẻ, và những lần cố gắng tìm kiếm một lý do để sống tiếp. Cô kể về cảm giác cô đơn đến tột cùng, khi không ai hiểu cô và không ai muốn giúp đỡ. Cô kể về những lần thức trắng đêm, khóc không thành lời, cảm thấy như mình là người duy nhất trong thế giới này không còn chỗ đứng. Khang không ngắt lời, chỉ lắng nghe, đôi mắt anh không chứa đựng sự phán xét nào, mà chỉ có sự cảm thông sâu sắc. Khi Linh kể xong, cô ngừng lại, nhìn vào Khang và hỏi với giọng khẽ run. Anh nghĩ tôi có thể tiếp tục không? Khang không trả lời ngay lập tức. Anh nhìn Linh một lúc lâu, không chỉ nhìn vào đôi mắt cô mà còn nhìn vào tận sâu thẳm trong trái tim cô. Một khoảng lặng trôi qua, rồi anh nhẹ nhàng nói. Chắc chắn là có. Chỉ cần em muốn, em sẽ luôn tìm thấy con đường đi tiếp. Đừng vội từ bỏ. Cuộc sống luôn có những cơ hội mới, và đôi khi, điều chúng ta cần chỉ là một chút thời gian để nhìn nhận lại bản thân. Linh cảm thấy những lời nói ấy như một liều thuốc tinh thần mạnh mẽ. Cô không còn cảm thấy bất lực nữa. Trong khoảnh khắc đó, Linh cảm nhận được sự chữa lành trong tâm hồn, dù những vết thương vẫn còn đó, nhưng chúng không còn làm cô đau đớn như trước. Cô biết mình cần thời gian để hồi phục, nhưng ít nhất bây giờ cô không còn phải một mình bước đi trong bóng tối. Khang đặt tay lên vai Linh một cách nhẹ nhàng, như một sự khẳng định rằng cô không còn đơn độc. Và dù con đường phía trước còn dài và đầy thử thách, ít nhất cô đã tìm thấy một người sẵn sàng đồng hành cùng mình, giúp đỡ cô vượt qua những lúc khó khăn. Đúc kết, có những lúc trong cuộc sống, chúng ta cảm thấy mình không còn đủ sức để tiếp tục. Nhưng đôi khi, chỉ cần một người sẵn sàng lắng nghe, một người sẵn lòng cho chúng ta một cái ôm, hoặc đơn giản chỉ là những lời động viên chân thành, có thể giúp chúng ta tìm lại hy vọng. Linh đã không còn cảm thấy mình cô đơn, vì cô biết rằng mình luôn có một điểm tựa vững chắc và điểm tựa ấy chính là sự chân thành và tấm lòng rộng mở của Khang. Lòng tốt là liều thuốc kỳ diệu. Khang ngồi yên, đôi mắt của anh không rời khỏi Linh, mặc dù anh không nói gì thêm. Anh chỉ im lặng lắng nghe những lời của cô, những lời đầy đau đớn và tuyệt vọng mà cô đã kìm nén bấy lâu nay. Linh cảm nhận được sự kiên nhẫn trong cách Khang nhìn cô, sự tôn trọng sâu sắc mà anh dành cho cô. Trong suốt quãng thời gian dài bị phản bội và bỏ rơi, Linh chưa bao giờ cảm thấy được lắng nghe một cách thực sự, đặc biệt là không bị phán xét. Những người xung quanh cô chỉ nhìn thấy cô như một nỗi thất bại, một người không đáng để quan tâm. Nhưng ở Khang, cô không thấy sự chỉ trích hay thương hại. Anh chỉ có sự bình tĩnh và sự thấu hiểu mà cô không thể tìm thấy ở bất kỳ ai khác. Câu chuyện của Linh như một dòng chảy không thể dừng lại, tất cả những nỗi đau, tổn thương và sự tuyệt vọng trong cô đều được giải phóng sau bao nhiêu năm giấu kín trong lòng. Khi Linh nói về những tháng ngày sống trong sự phản bội và đau khổ, khi cô trải lòng về sự từ chối của gia đình và sự bỏ rơi của người yêu, cô cảm nhận được sự nhẹ nhàng, bình yên đến lạ kỳ từ Khang. Anh không ép cô phải nói thêm về những chi tiết mà cô chưa sẵn sàng chia sẻ, nhưng anh cũng không tránh né, không phán xét và không đẩy cô vào một cảm giác tội lỗi hay hối tiếc. Linh kể về những đêm dài cô đơn, những lúc cô ngồi nhìn ra ngoài cửa sổ và tự hỏi liệu mình còn có lý do gì để tiếp tục sống. Cô đã từng nghĩ rằng mình không thể chịu đựng nổi nữa, rằng không có gì đáng để hy vọng, rằng cô đã đánh mất tất cả. Linh chia sẻ rằng đôi khi, những ký ức đau buồn quá mạnh mẽ đến nỗi cô không thể chống lại được, những cảm giác đó trở nên ám ảnh, nhấn chìm cô trong bóng tối của chính mình. Nhưng trong căn phòng nhỏ này, với tách trà ấm áp mà Khang đã chuẩn bị, những lời nói dịu dàng của anh, Linh cảm thấy như mình đang tìm thấy một nguồn năng lượng kỳ diệu. Một phần trong cô bắt đầu nhận ra rằng có thể, cuộc sống này vẫn còn có những cơ hội khác. Có thể cô không hoàn toàn mất đi tất cả, và điều quan trọng nhất là cô không cần phải đối mặt với nỗi đau này một mình. Khang, sau khi Linh kết thúc câu chuyện, không hối hả nói gì thêm. Anh chỉ nhìn cô, trong đôi mắt anh không phải là sự thương hại mà là sự cảm thông sâu sắc. Anh hiểu rằng cô đang cần thời gian để chữa lành, và đôi khi sự lắng nghe, sự im lặng và sự hiện diện là tất cả những gì cần thiết. Một lúc sau, Khang lên tiếng, giọng anh ấm áp, nhưng cũng mang một sự kiên định mà Linh chưa từng nghe thấy. Chị có biết không, Linh, cuộc sống này đôi khi sẽ tỏ ra rất bất công và đau đớn, nhưng đó cũng là lúc chúng ta phải học cách đứng lên. Mỗi người trong chúng ta đều có thể bắt đầu lại, và tôi tin rằng chị sẽ vượt qua được tất cả. Không ai sinh ra để chỉ sống trong bóng tối, Linh. Chị chỉ cần tin rằng cuộc sống luôn có một con đường mới chờ đợi, dù có thể con đường ấy chưa rõ ràng ngay bây giờ. Những lời của Khang không phải là những lời động viên sáo rỗng mà là sự thấu hiểu sâu sắc. Linh không phải là một người duy nhất đang đau khổ. Cả cuộc đời này,
Ai cũng có những khoảng thời gian đen tối, những lúc mà họ không thể thấy được ánh sáng phía trước. Nhưng những người như Khang với trái tim rộng mở và sẵn sàng chia sẻ sẽ là ánh sáng ấy cho người khác. Những lời Khang nói như một lời nhắc nhở rằng dù hiện tại có tăm tối đến đâu, cuộc sống vẫn luôn có những cơ hội mới chờ đợi, chỉ cần ta đủ can đảm để bước tiếp. Linh ngồi im lặng, lòng cô như đang dần vỡ ra, như một lớp vỏ bọc đã bao phủ quá lâu giờ đây bắt đầu lộ ra những vết nứt. Cô không biết phải nói gì, nhưng sự bình yên mà cô cảm nhận được từ Khang là một điều rất lạ. Lâu lắm rồi, cô không cảm thấy mình được thấu hiểu đến vậy, không cảm thấy mình có giá trị đến vậy. Không ai ép cô phải quên đi quá khứ, nhưng Khang đã cho cô một cơ hội để nhìn về tương lai. Anh không bảo cô phải quên đi những đau buồn, mà chỉ bảo cô rằng không có gì là mãi mãi. Cuộc sống luôn có những cơ hội mới, miễn là ta biết chấp nhận và bước đi. Linh khẽ mỉm cười, một nụ cười nhẹ nhàng, như thể lần đầu tiên sau nhiều tháng ngày, cô tìm thấy một chút gì đó để bám víu, một chút hy vọng lạ kỳ mà cô chưa từng cảm nhận trước đây. Nụ cười ấy không phải là một niềm vui lớn, nhưng lại là dấu hiệu của một sự thay đổi, một sự nhận thức mới rằng cô không còn cô đơn trong cuộc chiến này nữa. Khang nhìn Linh và cảm nhận được sự thay đổi nhỏ nhưng quan trọng trong cô. Anh không cần phải làm gì lớn lao, không cần phải có những lời khuyên hoàn hảo, chỉ cần là chính anh. Với sự kiên nhẫn và sự chân thành, anh đã giúp Linh tìm lại được một phần niềm tin trong chính bản thân mình. Linh nhìn Khang, đôi mắt cô ngấn nước nhưng ánh mắt đã không còn tuyệt vọng như trước. Cảm ơn anh, cô nói, giọng nhỏ nhẹ nhưng chân thành. Cảm ơn anh vì đã không phán xét tôi, vì đã chỉ cho tôi thấy rằng vẫn còn những điều tốt đẹp phía trước. Khang chỉ nhẹ nhàng gật đầu, không cần nói gì thêm. Anh biết rằng đôi khi sự im lặng và lòng tốt chính là những gì quan trọng nhất. Những lời nói không phải lúc nào cũng cần thiết, nhưng hành động và sự hiện diện của anh đã cho Linh một lý do để tiếp tục sống, một lý do để bước tiếp. Linh không biết con đường phía trước sẽ như thế nào, nhưng cô bắt đầu cảm thấy một sự tự tin nho nhỏ, một sự thay đổi trong lòng mà cô chưa từng cảm nhận. Những ngày tháng tuyệt vọng dường như đã lùi lại sau lưng cô, và dù còn nhiều khó khăn phía trước, Linh biết rằng cô đã có đủ sức mạnh để đối mặt với chúng. Khang không hứa rằng mọi thứ sẽ dễ dàng, nhưng anh đã cho Linh điều quan trọng nhất, một lý do để tin vào chính mình. Và một sự tin tưởng rằng dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, chỉ cần ta không từ bỏ, con đường phía trước sẽ dần sáng lại. Đúc kết, từ câu chuyện này, có thể thấy rằng đôi khi sự kiên nhẫn và lòng tốt của một người khác có thể thay đổi cả một cuộc đời. Không ai có thể sống mãi trong bóng tối, và sự giúp đỡ, sự chia sẻ không bao giờ là thừa thãi. Chính những hành động nhỏ bé, những lời động viên giản dị nhưng chân thành, sẽ là liều thuốc kỳ diệu để giúp chúng ta vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Quá khứ đau thương bắt đầu mở lối cho tương lai. Những ngày tiếp theo sau buổi tối, Linh tìm được sự an ủi trong những lời nói của Khang, cô không thể ngừng suy nghĩ về những gì anh đã nói. Lời của anh như một dòng suối nhẹ nhàng, nhưng đầy sức mạnh, dần dần làm dịu đi những vết thương sâu thẳm trong lòng cô. Linh không thể phủ nhận rằng, trong suốt thời gian dài, cô đã sống trong bóng tối của chính mình. Quá khứ đau thương không ngừng ám ảnh, cản trở cô nhìn thấy những cơ hội mới. Cô cứ mãi vướng mắc trong những cảm xúc tiêu cực, những vết thương lòng không bao giờ lành lại. Linh biết rằng, để có thể tiếp tục sống, cô phải buông bỏ quá khứ. Nhưng làm sao để quên đi những điều đau đớn đã xảy ra, làm sao để nhìn nhận mình và thế giới này bằng ánh mắt mới mẻ. Cô không biết phải bắt đầu từ đâu, không biết liệu mình có đủ sức mạnh để thay đổi hay không. Nhưng cô cũng hiểu rằng nếu cứ tiếp tục sống mãi trong nỗi đau, thì cô sẽ mãi không thể bước tiếp được. Thời gian trôi qua, Linh bắt đầu dành nhiều thời gian để suy nghĩ và tự tìm câu trả lời cho mình. Mỗi buổi sáng, khi thức dậy, cô lại nhìn vào gương và tự hỏi, mình có thể làm gì để thay đổi. Cô không tìm thấy một câu trả lời dễ dàng. Không có một phép màu nào có thể làm tất cả biến mất. Nhưng trong những suy nghĩ ấy, một điều rõ ràng dần hiện lên trong tâm trí cô không thể để quá khứ điều khiển tương lai của mình. Linh đã trải qua rất nhiều mất mát và tổn thương trong cuộc đời. Từ việc bị phản bội trong tình yêu đến sự xa lánh của gia đình, cô đã từng nghĩ rằng mình không còn gì để sống cho nữa. Nhưng khi nhìn lại, cô nhận ra rằng chính những điều này mới tạo ra cô của ngày hôm nay, một người phụ nữ mạnh mẽ, có thể học hỏi và đứng dậy sau mỗi cú ngã. Cô không thể sống mãi trong những bóng ma quá khứ. Nếu cô muốn tiếp tục sống, cô phải mạnh mẽ một lần nữa, phải tìm ra lý do để bước tiếp. Mỗi ngày, Linh bắt đầu thực hiện những thay đổi nhỏ. Cô bắt đầu tìm kiếm công việc mới, tìm lại những sở thích cũ mà mình từng bỏ quên trong những năm tháng đau buồn. Cô đã bắt đầu đọc sách, một thói quen mà cô đã từ bỏ từ lâu. Mỗi buổi sáng, cô thức dậy sớm hơn để đi dạo, hít thở không khí trong lành và để đầu óc mình thư giãn. Những bước đi nhỏ này không hề dễ dàng, nhưng mỗi bước đi lại là một chiến thắng nhỏ đối với cô. Mỗi ngày, cô nhận ra rằng mình có thể làm được, rằng mình có thể thay đổi. Khang không bao giờ thúc giục Linh phải thay đổi ngay lập tức,
anh không ép cô phải quên đi những nỗi đau. Anh chỉ ở đó, kiên nhẫn và tôn trọng cô. Anh biết rằng quá trình phục hồi là một hành trình dài và đôi khi rất khó khăn. Vì vậy, anh luôn ở bên, luôn sẵn sàng lắng nghe khi cô cần. Anh không đưa ra những lời khuyên sáo rỗng, cũng không cố gắng làm cho cô cảm thấy tốt hơn ngay lập tức. Thay vào đó, anh là người bạn chân thành mà Linh có thể dựa vào, là người đã giúp cô nhận ra rằng sự thay đổi không cần phải diễn ra nhanh chóng, mà là một quá trình dần dần, từng bước một. Cái mà Khang mang lại cho Linh không phải là những lời nói đầy động viên, mà là sự hiện diện của anh trong cuộc sống của cô. Sự kiên nhẫn và lòng tốt của anh đã giúp Linh nhìn nhận mọi thứ theo cách khác. Anh không đặt bất kỳ áp lực nào lên cô, nhưng chỉ với sự quan tâm nhẹ nhàng, anh đã tạo ra một không gian để Linh có thể mở lòng và tìm thấy chính mình. Mỗi lần cô cảm thấy mệt mỏi, anh chỉ cần ở bên, không cần nói gì, nhưng sự hiện diện của anh đã giúp cô cảm thấy vững vàng hơn. Một ngày nọ, khi Linh cảm thấy mình đã bắt đầu đủ sức mạnh để đối mặt với cuộc sống, cô quyết định trở lại với công việc cũ. Cô biết rằng đó là bước đầu tiên trong việc làm lại cuộc đời. Cô không còn lo sợ sự thất bại nữa, vì cô đã học được rằng thất bại không phải là kết thúc, mà là một phần của quá trình học hỏi. Linh đã tìm thấy niềm đam mê trong công việc, và khi cô đứng trước mặt những đồng nghiệp cũ, cô cảm thấy mình không còn là một người yếu đuối nữa. Cô đã dám đối diện với những điều đã qua và sẵn sàng để xây dựng lại một cuộc sống mới. Trong suốt quãng thời gian này, Khang không hề ra sức làm gì để thay đổi Linh, anh chỉ lặng lẽ bên cạnh cô, như một người bạn, một người đồng hành trong cuộc sống. Anh không cần phải là người giải quyết mọi vấn đề, anh chỉ cần là người ủng hộ cô, là người làm cho cô cảm thấy mình không cô đơn. Và chính điều này, sự kiên nhẫn và lòng tốt của Khang đã tạo ra một sự thay đổi sâu sắc trong Linh. Cô không còn chỉ nhìn thấy những vết thương quá khứ, mà bắt đầu nhìn thấy những cơ hội mới. Mỗi ngày cô sống đều đầy hy vọng và quyết tâm. Linh hiểu rằng, dù quá khứ có đau thương đến đâu, thì tương lai vẫn luôn mở ra những cánh cửa mới. Quan trọng là cô có đủ dũng khí để bước qua ngưỡng cửa ấy hay không. Và với sự giúp đỡ của Khang, Linh đã tìm lại được niềm tin vào cuộc sống, đúc kết bài học. Câu chuyện của Linh là một minh chứng cho sức mạnh của sự kiên nhẫn và lòng tốt. Đôi khi trong cuộc sống, chúng ta gặp phải những thử thách và tổn thương mà cảm giác như không thể vượt qua. Tuy nhiên, nếu chúng ta có thể kiên trì, nếu chúng ta không từ bỏ, chúng ta sẽ tìm thấy sức mạnh trong chính bản thân mình. Và đôi khi, tất cả những gì chúng ta cần chỉ là một người kiên nhẫn ở bên, để giúp chúng ta thấy rằng cuộc sống không chỉ có bóng tối, mà vẫn còn những tia sáng chờ đợi phía trước. Linh bắt đầu hành trình mới. Sau một thời gian nghỉ ngơi và suy ngẫm lại về cuộc sống, Linh đã quyết định thay đổi. Cô hiểu rằng mình không thể cứ mãi sống trong cái bóng của quá khứ và không thể tiếp tục chìm đắm trong sự tuyệt vọng. Cô không thể cứ mãi đứng yên, để những ngày tháng đau buồn kéo dài. Linh nhận ra rằng, nếu muốn bước tiếp, cô cần phải tìm lại động lực, tìm lại niềm tin và bắt đầu từ đâu đó. Cô quyết định bước ra khỏi vùng an toàn của mình, quyết tâm tìm một công việc mới. Sau những tổn thương trong quá khứ, Linh không còn dám đặt nhiều kỳ vọng vào bất cứ điều gì nữa, nhưng cô biết rằng nếu không thử, cô sẽ chẳng bao giờ biết được. Cô bắt đầu nghiên cứu lại thị trường lao động, tìm hiểu những công việc mà cô có thể làm và học lại những kỹ năng mà cô đã bỏ quên trong suốt những năm tháng vừa qua. Mỗi sáng thức dậy, Linh lại mở máy tính, tìm kiếm thông tin về công việc và các khóa học trực tuyến. Cô không còn ngần ngại nữa, dù bản thân vẫn còn nhiều lo lắng và sợ hãi. Nhưng một cảm giác kỳ lạ đang dần trỗi dậy trong lòng cô, đó là cảm giác của sự tự do. Linh nhận ra rằng cô không cần phải để quá khứ cản trở hành trình của mình. Cô bắt đầu tham gia các lớp học kỹ năng mềm, học lại tiếng Anh, tìm hiểu về marketing và quản trị, những ngành mà cô từng có niềm đam mê nhưng đã bị bỏ lại sau lưng. Khang, người bạn mà cô đã tìm thấy trong những lúc khó khăn, luôn đứng bên cạnh, động viên và khích lệ cô mỗi khi cô cảm thấy mệt mỏi. Anh không hề thúc giục Linh phải làm bất cứ điều gì ngay lập tức, nhưng mỗi khi Linh cảm thấy bối rối, anh lại là người lắng nghe, chia sẻ và cho cô những lời động viên nhẹ nhàng. Khang hiểu rằng quá trình phục hồi là một hành trình dài, không thể vội vã. Nhưng anh tin vào sức mạnh của Linh, vào khả năng đứng dậy của cô, và anh luôn ở đó để tiếp thêm sức mạnh cho cô. Khi Linh gửi đơn xin việc vào một công ty lớn, cô không kỳ vọng quá nhiều, nhưng cũng cảm thấy bồn chồn và lo lắng. Cô đã gửi đi cả chục đơn xin việc, nhưng chẳng nhận được phản hồi nào. Những lần thất bại như vậy khiến cô muốn bỏ cuộc. Cô tự hỏi liệu mình có đủ khả năng không, liệu mình có thực sự sẵn sàng cho một công việc mới không. Chính lúc ấy, Khang lại xuất hiện, nhẹ nhàng an ủi cô. Chị đã làm hết sức mình rồi, Linh. Không phải tất cả những lần từ chối đều là thất bại. Mỗi lần thất bại, chúng ta đều học được điều gì đó, và quan trọng hơn hết, chúng ta lại gần hơn một bước tới thành công. Đừng bỏ cuộc. Những lời nói của Khang như một lời khích lệ vô hình, tiếp thêm cho Linh sức mạnh.
Cô nhận ra rằng không có ai trên đời này dễ dàng đạt được thành công mà không trải qua thử thách. Linh cũng không phải ngoại lệ. Mỗi lần gặp khó khăn, cô học được cách đứng lên mạnh mẽ hơn, tự tin hơn và cuối cùng, cô đã không từ bỏ. Ngày nọ, một cơ hội bất ngờ đến với Linh. Cô nhận được một cuộc gọi từ một công ty lớn mà cô đã gửi đơn xin việc. Mặc dù trước đó cô đã nghĩ rằng mình không thể cạnh tranh với những ứng viên khác, nhưng cuối cùng, cô đã được mời phỏng vấn. Linh cảm thấy bất ngờ và vui mừng, nhưng cũng không khỏi lo lắng. Cô nghĩ mình chưa đủ giỏi, nhưng lại nhớ đến những lời động viên của Khang, chị đã làm hết sức mình rồi, Linh. Chỉ cần tự tin, thể hiện những gì tốt nhất mà mình có. Và lần này, Linh đã làm tốt. Trong buổi phỏng vấn, cô không chỉ thể hiện được sự chuẩn bị tốt mà còn cho thấy sự tự tin, niềm đam mê và khát khao học hỏi. Cô không chỉ trả lời câu hỏi, mà còn chia sẻ những kinh nghiệm thực tế mà cô đã học được từ những năm tháng trước, từ những thất bại mà cô đã trải qua và những bài học quý giá mà cô đã tích lũy. Khi nhận được thông báo rằng cô đã được nhận vào làm việc, Linh không thể tin vào tai mình. Cô đã trải qua rất nhiều đêm thức trắng, đắn đo suy nghĩ và lo lắng về tương lai, nhưng giờ đây cô đã có được cơ hội mình mong muốn. Cô biết rằng đó không phải là sự may mắn ngẫu nhiên, mà là kết quả của những nỗ lực không ngừng nghỉ, của những bước đi nhỏ nhưng kiên định mà cô đã thực hiện trong suốt thời gian qua. Linh nhận ra rằng trong cuộc sống, mỗi thử thách mà chúng ta đối mặt không phải là dấu chấm hết, mà là một phần trong hành trình trưởng thành. Dù cho vấp ngã, dù cho có lúc cảm thấy muốn bỏ cuộc, chúng ta vẫn có thể đứng lên và tiếp tục. Và quan trọng hơn cả, khi có những người như Khang ở bên cạnh, khi có ai đó tin tưởng và động viên, chúng ta sẽ luôn tìm thấy sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn. Mỗi lần Linh nhận được những lời động viên từ Khang, cô lại càng cảm thấy thêm vững vàng hơn. Sự kiên nhẫn, lòng tốt và sự sẵn sàng lắng nghe của anh đã giúp cô nhận ra rằng trong cuộc sống, không có gì là không thể vượt qua. Dù cho có những lúc khó khăn, những lúc cảm thấy mệt mỏi và muốn bỏ cuộc, cô đã học được rằng chính sự kiên trì, sự lạc quan và sự tin tưởng vào bản thân mới là chìa khóa giúp cô vươn lên. Đúc kết bài học. Câu chuyện của Linh là một minh chứng cho việc, dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, chỉ cần chúng ta không từ bỏ, chúng ta sẽ tìm thấy con đường đi tiếp. Mỗi thử thách là một cơ hội để chúng ta trưởng thành, mỗi lần vấp ngã là một bài học quý giá. Quan trọng nhất, khi chúng ta có những người bạn đồng hành như Khang, những người luôn tin tưởng và động viên, chúng ta sẽ cảm thấy có đủ sức mạnh để vượt qua tất cả. Mỗi hành trình bắt đầu từ những bước đi nhỏ. Chúng ta có thể không thấy rõ con đường phía trước, nhưng chỉ cần kiên định bước đi, con đường sẽ dần mở ra. Cuộc sống luôn có những cơ hội mới, miễn là chúng ta không từ bỏ và tiếp tục vươn lên, dù bao nhiêu lần vấp ngã. Câu chuyện về anh, một người đàn ông mà tôi đã từng nghe kể, là một ví dụ sống động về sự thay đổi có thể đến khi chúng ta dám đối diện với thử thách và vượt qua nỗi sợ hãi. Anh là một người luôn thành công trong sự nghiệp, có tất cả những gì mà xã hội gọi là thành đạt, một công việc ổn định, thu nhập cao và một cuộc sống đầy đủ. Tuy nhiên, như nhiều người khác, cuộc sống không phải lúc nào cũng theo chiều hướng mà anh ta mong đợi. Một biến cố lớn xảy ra trong cuộc đời anh, một quyết định sai lầm trong công việc khiến anh mất tất cả. Công ty anh làm việc bị phá sản và cùng với đó, anh mất đi nguồn thu nhập chính, đồng thời cũng bị mất đi sự tự tin mà anh đã xây dựng trong suốt những năm qua. Anh cảm thấy như cả thế giới đang sụp đổ, không còn gì để bám víu. Những ngày tháng ấy, anh chìm trong cảm giác thất bại và tuyệt vọng, không biết phải làm gì tiếp theo. Anh đã từng nghĩ rằng mình không thể đứng lên sau cú ngã này. Tuy nhiên, trong những ngày tháng đen tối đó, một người bạn thân, một người bạn đã chứng kiến quá trình anh xây dựng sự nghiệp, đã xuất hiện. Người bạn này không nói quá nhiều, không khuyên nhủ gì to tát, mà chỉ đứng bên cạnh anh và lắng nghe. Cả hai cùng nhau trò chuyện về những thất bại và tìm kiếm những bài học từ đó. Chính sự hỗ trợ, sự kiên nhẫn và sự chia sẻ của người bạn thân đã giúp anh dần lấy lại niềm tin vào bản thân. Anh không để nỗi sợ hãi chi phối mình, thay vào đó, anh bắt đầu tìm lại niềm đam mê mà mình đã đánh mất. Anh tham gia các khóa học kỹ năng mới, học về công nghệ, marketing và các xu hướng mới trong ngành mà anh đang làm. Anh học hỏi từ những người đi trước, đọc sách và tìm kiếm những cơ hội mới. Mặc dù con đường không dễ dàng, nhưng với sự kiên trì và quyết tâm, cuối cùng anh cũng tìm được công việc mới, một công việc không giống như trước, nhưng là một cơ hội để anh làm lại từ đầu. Anh đã chứng minh rằng sự thay đổi là điều có thể, miễn là bạn không từ bỏ và sẵn sàng đối diện với thử thách. Câu chuyện của anh luôn nhắc nhở chúng ta rằng dù có gặp phải thất bại, khó khăn đến đâu, nếu ta có sự kiên trì và lòng dũng cảm, ta vẫn có thể tìm thấy con đường mới. Điều quan trọng là không bao giờ từ bỏ, không để quá khứ và nỗi sợ hãi cản trở chúng ta. Khi có người bạn đồng hành, người sẵn sàng giúp đỡ và chia sẻ, hành trình này trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Linh tìm lại mục đích cuộc đời. Như câu chuyện của anh, câu chuyện của Linh cũng là một minh chứng cho thấy sự thay đổi là có thể, nếu chúng ta không từ bỏ.
Sau nhiều tháng vật lộn với những cảm xúc tiêu cực và sự tổn thương, Linh cuối cùng cũng nhận ra rằng cô không thể sống mãi trong quá khứ. Dù trước đó, Linh từng cho rằng mình đã mất tất cả, rằng mình không còn hy vọng, nhưng một phần trong cô vẫn tìm thấy sức mạnh để bắt đầu lại. Linh quyết định tìm kiếm một công việc mới. Dù công việc này không phải là mơ ước lớn nhất của cô, nhưng nó mở ra cho cô một cơ hội mới để học hỏi và phát triển. Đó là công việc tại một công ty thiết kế thời trang, ngành mà cô đã từng yêu thích nhưng không dám theo đuổi. Lúc đầu, Linh cảm thấy lo lắng và thiếu tự tin. Cô tự hỏi liệu mình có đủ khả năng để bắt đầu lại không, liệu cô có thể học hỏi đủ nhanh để bắt kịp nhịp độ công việc hay không. Nhưng những lời động viên từ Khang đã giúp cô vững bước. Khang luôn là người ở bên cạnh, hỗ trợ Linh trong suốt quá trình này. Anh không yêu cầu cô phải thay đổi ngay lập tức, không yêu cầu cô phải trở thành người hoàn hảo ngay lập tức. Thay vào đó, anh chỉ luôn động viên cô tiếp tục cố gắng, không từ bỏ. Anh tin rằng, dù Linh có bao nhiêu thất bại, chỉ cần cô kiên trì, cô sẽ tìm thấy mục đích của mình một lần nữa. Cứ thế, Linh bước từng bước nhỏ trong công việc mới, học hỏi, phát triển và dần dần cảm thấy mình không chỉ là một cô gái yếu đuối, mà là một người phụ nữ mạnh mẽ, có khả năng làm chủ cuộc sống của mình. Sau mỗi ngày làm việc, cô cảm thấy tự hào về bản thân. Cô không còn là người Linh của quá khứ nữa, người luôn sợ hãi và tự ti. Cô đã tìm lại được chính mình, tìm lại được đam mê và sự tự tin mà cô đã đánh mất. Đúc kết bài học cuối cùng. Từ câu chuyện của anh và Linh, chúng ta có thể rút ra bài học sâu sắc về sức mạnh của sự thay đổi và sự kiên trì. Không ai sinh ra để sống trong bóng tối mãi mãi. Đôi khi, chúng ta chỉ cần một chút ánh sáng từ người khác để nhận ra rằng cuộc sống vẫn có thể đẹp đẽ và đáng sống. Mỗi khi bạn cảm thấy mất hết hy vọng, khi bạn nghĩ rằng cuộc sống này không còn gì tốt đẹp, chỉ cần bạn mở lòng, bạn sẽ nhận ra rằng ánh sáng vẫn luôn chờ đợi bạn ở phía trước. Dù bạn đang ở đâu, dù bạn đã mất đi những gì, chỉ cần bạn không từ bỏ, bạn sẽ tìm lại được chính mình và niềm tin vào cuộc sống. Đôi khi, chỉ cần một người bạn đồng hành, một người có thể tin vào bạn khi bạn không tin vào chính mình, là đủ để bạn bước qua mọi thử thách. Và những người như Khang, những người luôn ở bên bạn, là những tia sáng giúp bạn vượt qua những ngày tăm tối. Những thay đổi không bao giờ dễ dàng, nhưng nếu bạn kiên trì, bạn sẽ nhận ra rằng cuộc sống luôn mở ra những cơ hội mới. Mỗi thử thách, mỗi khó khăn chỉ là một bước đi nhỏ trên con đường dài của sự trưởng thành. Hãy tin vào sự thay đổi, tin vào chính mình và luôn nhớ rằng mỗi ngày đều là một cơ hội mới để bắt đầu lại.